Xin chào, thành phố Hồ Chí Minh. Rất là vui vì hôm nay là mình đã có mặt tại đây, cũng như là, có thể chia sẻ một chút, những, thứ mà mình đã làm và một số cái mà mình, cũng rất là mong muốn được trò chuyện với các bạn giới trẻ, với cả, tất cả những người làm công tác xã hội và cả, những, bạn sẽ xem trên YouTube. Mình muốn bắt đầu câu chuyện của mình bằng, cái việc từ năm 17 tuổi, mình là trước đó rất là thích học, rất là mong muốn được học và đam mê việc học luôn. Nhưng mà đến 17 tuổi thì có những cái, trắc trở về việc học, cho nên là mình thậm chí đã có ý định, muốn, tự tử. Mình đã từng mua thuốc ngủ và mình cũng đã, suýt nữa thì cũng đã không còn ở cõi đời này. Tuy nhiên thì sau cái biến cố đấy thì mình đã nhìn thấy rằng là, có rất nhiều thứ mình có thể làm được để giúp đỡ những người khác. Và mình may mắn là đã tìm được cái, kim chỉ nang, cái mong muốn, cái đam mê của mình khi mình tồn tại được mà mình không thấy ý nghĩa của việc kiếm tiền quá nhiều nữa, mà ý nghĩa lại là nếu mà mình có thể giúp những người khác thì đó là những điều thú vị hơn. Ờ, Khi mà mình bắt đầu làm hoạt động xã hội thì như những người khác, mình cũng bắt đầu từ việc 17 tuổi, không có kinh nghiệm, không có bất kỳ mối quan hệ, không có bất kỳ những cái thứ gì mà mọi người nghĩ rằng là nổi tiếng hay là, gì đó để có thể bắt đầu làm, thiện nguyện. Và mình đã bắt đầu những cái việc đó như thế nào để có thể làm được như bây giờ. Thực ra thì thời điểm đầu thì không có quá nhiều thứ để làm, chỉ có thể rằng là đến từng những cái làng trẻ, nhìn những cái em nhỏ, xem có em ấy thiếu cái gì không, mình có thể cắt móng tay, chơi đùa cùng các em, chỉ đơn giản như vậy thôi. Tuy nhiên thì sau đó thì khi những cái lần mà lên núi thì cũng đã nhìn thấy rất nhiều câu chuyện ở trên núi và mình thấy rằng là, mình có thể làm những rất là nhiều thứ để giúp đỡ các em. Thời điểm đó thì việc, một nhóm tình nguyện nhỏ mà vẫn đang là những bạn sinh viên mà có thể xây dựng được những cái điểm trường ấy, thì là một điều cực kỳ khó khăn. 2011, 2012, bắt đầu mong muốn xây những cái điểm trường. Bên mình, thậm chí còn nổi tiếng với việc là đi nhặt rác, đi nhặt ve chai, đi nhặt những cái gốm hỏng, gốm lỗi tại làng gốm Bát Tràng để có thể bán được đến 60 triệu. Mỗi một cái chỉ có 5.000, 10.000, thậm chí là 1.000, 2.000. Tuy nhiên thì, với cái việc là nhóm đã đi rất nhiều các cái hội chợ miễn phí, và bán được rất nhiều những cái, đồ gốm đó để có thể gây quỹ cho, xây dựng những cái điểm trường. Thì chỉ bắt đầu như vậy thôi, 100 tỷ gây quỹ trong, năm vừa rồi, bắt đầu bởi những 1.000, 2.000 đồng của những 1 triệu đầu tiên, 10 triệu đầu tiên. Cái câu hỏi quyền năng là một trong những thứ mà đã dẫn dắt, bản thân Trung cũng như là đội nhóm đi đến hết hết những cái bất ngờ này đến những cái bất ngờ khác. Đợt trước thì năm 2014, hồi đấy là mình, 24 tuổi, mà đã cùng đội nhóm xây được một điểm trường đầu tiên tại Lai Châu. Và mình, lúc đó thì cũng nghĩ rằng là, thôi, một năm xây một cái trường, đấy là một cái gì đấy khá là oách rồi, rất là oách với các bạn sinh viên thời điểm đó. Tuy nhiên thì các bạn biết không ạ, khi mình gặp chị Tạ Bích Loan, lúc đấy giờ thì chị đang làm ở đài truyền hình và cũng giống như anh Lại Văn Sâm, chị Tạ Bích Loan và anh Lại Văn Sâm được đi học tại Nga, và được, tiếp cận rất nhiều những cái cách, giáo dục cũng như là tất cả những cái rất là tiên tiến. Thì chị Tạ Bích Loan hỏi mình như thế này: "Làm thế nào để xây dựng nhiều hơn một điểm trường mỗi năm?" Lúc đầu mình nghĩ đây là một câu hỏi, kiểu, sao mình vẫn còn tuổi bé tí như thế này mà chị lại muốn mình xây nhiều hơn một cái trường, kiểu này hơi bị thách thức mình. Nhưng mà lúc đấy bằng cái sự non nớt, bằng cái sự, gọi là, ờ, những cái gì mình biết, mình đã trả lời cho chị khoảng 5 7 cách mình có thể gây được quỹ để tiếp tục xây trường, còn nhiều hay không thì em chưa dám hứa. Tuy nhiên, sau này mình mới hiểu được cái ý nghĩa của một cái câu hỏi tưởng chừng như đơn giản này. Các bạn thử để ý nhé. Tại sao chị không hỏi rằng là làm thế nào để mỗi năm xây được 2 cái trường hay là 3 cái trường? Bởi vì bản chất 2 hay 3 cái trường ấy nó cũng đã là, là gấp đôi, gấp ba cái số cái khả năng của bên mình rồi. Và các bạn biết không ạ? Năm ngoái ấy, bên mình đã xây dựng được đến 130 công trình. 130 công trình, gần 100 cái trường một năm, mấy chục cái nhà hạnh phúc, gần 10 cái cầu và cả những cái khu nội trú nữa. Thì mình mới thấy rằng là,
Thế tại sao hồi trước có cái câu hỏi như thế này? Câu hỏi quyền năng là một thứ mà có thể định hướng chúng ta, có thể dẫn dắt chúng ta, có thể gần như là không cho chúng ta một cái giới hạn nào nữa cả. Thanh niên chúng ta ấy thì, nếu mà được có một cái môi trường tốt, có những cái người bạn tốt, có những cái người thầy tốt xung quanh thì chúng ta sẽ nhìn được xa hơn. Các bạn hay nói là tầm nhìn, đúng không ạ? Thì bản thân nếu chúng ta có một câu hỏi quyền năng đi kèm thì cái tầm nhìn chúng ta cũng khác. Cái khả năng của chúng ta sẽ nằm ở cái suy nghĩ của chúng ta thôi. Nó không bị giới hạn bởi bất kỳ một điều gì nữa. Không phải bởi vì bản thân mình chẳng quen ai, bố mẹ mình cũng bần nông mà mình không làm được. Mà ở đây là câu chuyện khả năng của chúng ta sẽ nằm ở suy nghĩ của chúng ta, nằm ở các cái chúng ta mở rộng các cái mối quan hệ được đến đâu. Thì cái câu hỏi quyền năng này các bạn ạ, nó có thể làm được rất nhiều thứ. Thậm chí như thế này, mình thì thuộc dạng là rất thích tối ưu liên tục. Ngày hôm nay đã là tối ưu của ngày hôm qua rồi. Không có cái chuyện mà mình làm chán chê rồi bắt đầu là mình mới tổng hợp đến cuối năm, xong mình bảo là năm nay chúng ta sẽ làm như cái gì để tốt hơn năm sau. Mình tối ưu mỗi ngày. Mình áp dụng cái câu hỏi quyền năng như này các bạn ạ. Hôm nay tôi đã làm được những cái điều gì nhanh hơn ngày hôm qua, tốt hơn ngày hôm qua. Nếu tôi được làm lại một cái việc này thì tôi sẽ có cách gì để chúng tôi sẽ làm nhanh hơn, tốt hơn. Đó. Thì câu hỏi quyền năng nó sẽ đi theo chúng ta mỗi ngày. Câu hỏi quyền năng này khi mà mình tìm hiểu hóa ra nó là một cái việc rất là bình thường của bất kỳ ai làm việc ở thung lũng Silicon. Thung lũng Silicon thì ai cũng được trang bị kỹ năng này. Thậm chí họ còn hỏi nhau để tìm ra được đáp án cho nhau. Chứ không chỉ đơn giản là một câu hỏi bình thường. Nếu mà câu hỏi này các bạn áp dụng mỗi ngày, ví dụ như tôi có thể hỏi rằng là hôm nay tôi sẽ chọn 5 việc gì để cho chúng tôi vui vẻ. Thì ngày hôm đó các bạn sẽ không bị buồn nữa. Các bạn có điều gì buồn thì các bạn sẽ có cái câu hỏi là hôm nay chúng ta đã làm được 5 việc gì vui vẻ. Thậm chí là các bạn hãy tập trung vào sức khỏe thì chúng ta hãy hỏi rằng là hôm nay mình đã làm 5 điều gì để tốt cho sức khỏe. Thì những cái câu hỏi quyền năng đấy nó sẽ giúp cho mình tối ưu mỗi ngày. Câu hỏi quyền năng này áp dụng được cho cái gì nữa các bạn biết không ạ? Nó chính là áp dụng cho cái việc đối thoại. Chúng ta bây giờ thì không có nhiều cái thời gian, chúng ta nghĩ vậy thôi. Chứ còn cái việc đối thoại thì rất là dễ. Các bạn có tin không? Nếu kể cả các bạn yêu bạn gái của mình, bạn trai của mình, thậm chí yêu bố mẹ, thậm chí yêu con của mình rất nhiều. Chúng mình làm rất là nhiều thứ. Nhưng có bao giờ các bạn thử hỏi một cái câu hỏi tưởng như đơn giản nhưng mà rất quyền năng. Đó là theo con hoặc là theo anh, theo em. Anh đã yêu em như thế nào? Anh đã quan tâm em ra sao? Các bạn có tin rằng là cái người đối diện chưa chắc đã hiểu được thế nào các bạn đã yêu họ như thế nào không? Chưa chắc họ đã kể ra nổi 5 cái điều mà người ta nghĩ rằng các bạn đang quan tâm đến họ. Nhiều khi đấy là các bạn tưởng vậy thôi. Các bạn tưởng là mua mua điện thoại mới cho bạn gái là người ta nghĩ rằng là mình quan tâm. Hay là các bạn tưởng rằng là cho con các bạn đi chơi đấy là quan tâm. Nhiều khi đứa trẻ con nó sẽ nói rằng là con ước bố ở nhà ăn cơm với con buổi tối cơ. Chứ con không cần bố cho con đi chơi. Con ước bố ở nhà ăn cơm với con buổi tối. Đấy là sự quan tâm của bố. Cho nên là với cái xã hội bây giờ và kể cả khi mình điều hành đội nhóm trong đội tình nguyện, mình cũng hay hỏi các bạn ấy những câu hỏi để hiểu người ta hơn. Khi chúng ta hiểu nhau hơn bằng đối thoại thì chúng ta sẽ có thêm nhiều thứ để chúng ta làm với nhau. Chúng ta xa nhau bởi vì chúng ta không hiểu nhau. Và đối thoại hay là dùng câu hỏi quyền năng là một trong những thứ để chúng ta có thể làm được việc đó. Ờ, cũng quay trở lại với câu chuyện về khả năng của mỗi người. Thế thì nếu mà nói rằng là các bạn hay nghe câu nói rằng là nếu mà người ta muốn làm, người ta sẽ tìm cách. Còn nếu mà muốn lười ấy, thì chỉ cần tìm lý do cho là nhanh, đúng không ạ? Thì cũng như vậy, nhưng mà mình lại thích cụ thể hóa nó bằng công thức. Nếu mà bây giờ các bạn chỉ nghe một cái lý thuyết suông mà các bạn ngẫm nghĩ như vậy. Nhưng mà bây giờ mình sẽ cho các bạn một cái Haki Bá Vương. Ai ở đây xem One Piece thì sẽ biết là cái Haki Bá Vương là một cái thứ rất thú vị, là một cái chưởng rất là mạnh, một chưởng cực kỳ mạnh. Mỗi chúng ta mình nghĩ rằng là với giới trẻ các bạn trang bị mình cái Haki Bá Vương này. Các bạn hãy thử không nói từ nhưng nữa. Tại sao lại là không nói từ nhưng? Bởi vì nó cụ thể cho cái câu nói kia thôi. Các bạn thử nghĩ nhá, chúng ta đang đứng ở giữa đường. Khi chúng ta có một cơ hội, có một cái gì đấy mới. Nếu mà chúng ta bước sang sang trái thì tức là chúng ta bảo là thôi nhưng mà em bận lắm, em còn chẳng có thời gian để thở đấy, em không có thời gian để làm này việc kia đấy, em không làm đâu.
hay là bố mẹ em nghèo lắm, em không có cái gì để em, cái nền tảng gì để em làm cả, em không thích làm. Thì đây, bên trái chúng ta sẽ là những thứ người ta gọi là fixed mindset, tức là có cái gì đấy nó đã đóng khung lại chúng ta rồi và chúng ta không thể tiến bộ được. Còn nếu mà chúng ta bước sang bên phải, gia nhập hàng ngũ của những người không nói nhưng, thì ngay lập tức chúng ta sẽ mở ra một cái chân trời hàng nghìn cách để chúng ta làm được việc. Thì tại Bích Loan hỏi mình là làm thế nào để mỗi năm xây dựng một ngôi trường? Và mình, phải mất 6 năm trời để mình tìm ra một cách, đó là mình nuôi cơm. Các bạn biết không ạ? Nuôi cơm nó chả liên quan đến xây trường cả. Thậm chí lúc đầu mình không thích nuôi cơm. Thế nhưng mà khi mà mình làm cái dự án nuôi em nó lên đến 5.000 em nhỏ được nuôi cơm trong vòng 1 năm, bình thường chỉ có 88 em thôi. 2014 có 50 em, 2015, 16, 17 nó chỉ có 50 đến 80, cuối cùng đùng một cái nó lên đến 5.400. Thì ngay lập tức số trường nó cũng nhích lên, từ 1 trường lên 2 trường, rồi lên 4 trường, rồi lên 17 trường một năm, rồi thậm chí lên 77 trường một năm, rồi cuối cùng nó lên 105, rồi năm ngoái là 130. Bởi vì sao ạ? Bởi vì mình không bao giờ mình nói nhưng cả. Mình tìm một cái cách là nuôi cơm là một thứ tuyệt vời để có thể phát triển một cái hệ sinh thái. Và khi mà các bạn không nói nhưng ấy, các bạn sẽ bước chân vào một thứ hàng nghìn cánh cửa sẽ mở ra cho các bạn. Rất là thú vị. Và các bạn biết không ạ? Các bạn không cần nhiều thêm những cái người ta gọi là, cảm hứng, động lực. Mình đã được nghe truyền cảm hứng, động lực cách đây phải mười mấy năm rồi. Và bây giờ mình vẫn nghe thấy các bạn, đi truyền cảm hứng cho nhau, đi truyền động lực cho nhau và thậm chí là đọc rất nhiều sách chỉ để lấy cảm hứng. Thật ra các bạn chỉ cần nhặt một cái việc đấy là không nói nhưng nữa. Bắt đầu các bạn làm những việc nhỏ. Các bạn ví dụ đi đây, các bạn thấy rằng là 2-3 ngày trước thì mình có lên trên núi và mình ngay lập tức mình làm những cái việc nhỏ, đấy là mình quan sát. Mindset không đồng, thiện nguyện không có nghĩa là các bạn cứ phải kêu gọi tiền thì mới làm được. Rất nhiều thứ không cần đến tiền, có rất nhiều thứ không cần đến tiền, thậm chí rằng là miễn phí. Tí nữa mình sẽ kể những câu chuyện này. Thế thì rất nhiều người nghĩ rằng là làm từ thiện, làm thiện nguyện chúng ta phải có tiền. Không phải. Đấy là khi mà chúng tôi quan sát rằng là ở trên núi ấy, bây giờ phòng tin học nó đã là một thứ rất là bức thiết. Bộ Giáo dục đã đưa tin học vào các cái chương trình của Bộ Giáo dục. Tuy nhiên thì chúng ta không có phòng tin học để dùng. Và mình thấy rằng là các công ty bây giờ đang có rất nhiều máy tính bàn bỏ đi. Khi mà máy tính bàn bỏ đi thì các bạn thấy rằng là rất là lãng phí, thậm chí người ta bán hóa giá với cái giá là 50.000, 100.000 cho một bộ máy tính. Thậm chí là những cái đấy đang rất là tốt, Core i3, Core i5 đều dùng được. Thế thì chúng ta hoàn toàn có thể đi vận động người ta tặng những cái phòng tin học cho những phòng tin học. Hay là những cái câu chuyện là laptop. Laptop cũ là một trong những thứ mà chúng tôi đang sử dụng. Rất nhiều sinh viên dân tộc ở Sài Gòn hay Hà Nội đều phải đi bốc vác, đều phải đi rửa bát, đều phải đi Grab để có 1-2 năm mới có tiền đủ đưa một cái laptop. Và lúc này chúng tôi chỉ đơn giản là một cái mô hình. Đấy là một người tặng laptop cũ, một người cho tiền đỡ đầu sửa laptop, cứ khi nào hỏng là sửa trong cái thời gian học, và có một bạn sinh viên dân tộc để bạn ấy được nhận laptop đấy. 3 người này biết nhau, những người tài trợ thì được chọn sinh viên mình muốn. Cứ như vậy, những cái chương trình thiện nguyện không đồng làm cho tất cả những cái người ta thấy rằng là cái này chúng tôi không cần suy nghĩ, tôi có thể tặng được. Nào là đồ chơi cũ, trẻ con ở trên núi chỉ có những cái chai La Vi, chai không độ, chai này chai kia, chơi với nhau thôi. Không có bất kỳ một cái gì để chơi. Tại sao các bạn hay nghĩ rằng là trẻ con vùng núi thì rất là thiệt thòi? Vì các bạn ấy không nhìn được nhiều thứ, không sờ được chất liệu, không nghe được nhiều âm thanh như là chúng ta được tiếp cận. Cho nên là việc đưa đồ chơi cũ hay thậm chí là đưa tủ sách cũ lên núi cũng là một trong 14 dự án trong hệ sinh thái nuôi em. Ở đây thì mình có một cái tư duy đấy là hãy giúp người khác được làm thiện nguyện. Giúp người khác được làm thiện nguyện là như thế nào? Nhiều người thì hay có cái việc đấy là bây giờ tôi đi lên núi và tôi thấy rằng trẻ con nó khổ quá, thế là đăng lên Facebook theo kiểu là ui trẻ con trên này khổ lắm, hãy cho chúng tôi 5.000, 10.000 đi. Mà các bạn ấy không nghĩ được rằng là thế tại sao người ta phải giúp đỡ mình? Cái động lực nào, cái cơ hội nào để giúp đỡ mình?
Như hồi trước thì mình hay đi nhặt, gốm, hay là đi nhặt những cái, đồ có thể gây quỹ được. Thì đây, ngay hôm qua hôm kia thì mình cũng có lên núi và mình cũng đã nhặt được những cái thổ cẩm như thế này. Chứ cái này thì nó thường là gắn đằng sau lưng của mỗi em nhỏ. Thì, cái này nó tượng trưng cho những cái ước mơ, tượng trưng cho những cái hy vọng, những cái mong muốn của người dân tộc. Và họ rất là yêu đời, họ thậm chí còn mong muốn là có thật nhiều vòng để đeo, rồi, bố mẹ được ngồi ăn cơm cùng với con cái. Nhưng cái này các bạn ạ, mình nghĩ đơn giản rằng là mình chỉ cần nhặt cái này về, đóng khung cái này, thế nó là nghệ thuật rồi. Mình lại có thể gây quỹ mà không mất một đồng nào. Và có một cái thứ đấy là rất nhiều người nghệ thuật, họ có thể mua mà không cần suy nghĩ, họ không cần biết rằng là cái này dùng để làm gì, làm từ thiện hay không, họ chỉ yêu nghệ thuật và họ sẽ mua. Hay là em sỏi vào trường cũng là một cái dự án mà mình sẽ nhờ thầy cô đưa cái viên sỏi về Hà Nội, Sài Gòn. Mình sẽ nhờ luôn những cái họa sĩ vẽ những em nhỏ thật đáng yêu lên đó. Sau đó thì mình sẽ bán đấu giá. Tức là ở đây thì người ta sẽ được làm thiện nguyện, người ta thích nghệ thuật, người ta sẽ mua nghệ thuật. Người ta có laptop cũ, người ta sẽ tặng laptop cũ. Đúng không ạ? Thậm chí như nuôi cơm, tại sao chúng mình lại làm được đến 17 tỉnh, làm được cả Campuchia, làm được ở Kenya, xây được trường ở Kenya luôn. Tại sao chúng mình lại có thể, nuôi được đến 60.000 em nhỏ? Bí mật nằm ở chỗ là như này, mình đã giúp cho người khác được đưa ra quyết định nhanh nhất. Ví dụ như câu chuyện tại sao lại là nuôi em? Nuôi em là một cái câu chuyện rất đơn giản. Có một em nhỏ sẽ có một người nhận đỡ đầu. Người này sẽ được biết em nhỏ đấy là ai, biết được thầy cô cập nhật hàng tháng. Rồi người này được lên thăm em nhỏ trực tiếp. Nhưng mà cái thú vị là chỉ có mất 8.500, 8.500 đồng cho một bữa ăn. Cho một bữa ăn. Và mình cụ thể luôn, bạn chỉ cần bỏ đi 3 cốc trà sữa mỗi tháng hay là 3 cốc cà phê mỗi tháng là bạn đã có thể nuôi được một nhóc ở trên núi ăn cả một tháng rồi. 3 cốc cà phê, 3 cốc trà sữa thôi. Và tự nhiên những cái người, muốn làm thiện nguyện không ạ? Tự nhiên được rất là dễ để được đưa ra một cái quyết định, tôi tài trợ. Thật ra mình chỉ mất 5 giây đi thuyết phục một người là tài trợ luôn thôi. Cho nên đấy cũng là cái tư duy là mình giúp đỡ người khác được làm thiện nguyện. Cũng giống như có những cái công ty tìm đến mình, họ biết mình đi xây trường và mình chỉ cần làm một cái slide. Trong slide đấy có 3 cái ảnh của cái điểm trường đấy. Từ trong này, tổng thể vào đến bên trong, đi ra bên ngoài, học sinh đang ở trong đấy. Và một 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 số cái thông tin cơ bản, bao nhiêu học sinh, dân tộc gì, có đường cách ô tô bao nhiêu, có vào được không, có điện chưa, có nước chưa. Chỉ cần đúng duy nhất một slide. Người ta nhìn tổng thể và người ta tự quyết định được trong vòng 5 giây là họ có muốn tài trợ cho mình hay không. Thế nên là cái tư duy làm thiện nguyện của mình nó khác lắm. Nó sẽ là mindset không đồng, là có thể kêu gọi mọi người góp đồ. Mình còn gọi cả những người góp cái mái nhà, góp cái viên gạch, góp từng những cái thùng sơn. Mình không cần tiền của họ. Đấy là những cái bí mật để giúp mình có thể rằng là làm thế nào để giúp cho thật nhiều người làm thiện nguyện và gây được nhiều quỹ. Mình cũng thực sự bất ngờ khi mà ở Việt Nam mình, bản thân đội nhóm bên mình thôi cũng đã một năm có thể gây quỹ được đến hơn 120 tỷ. Mình cũng nghĩ rằng là một cái bạn như mình hồi trước chả có cái gì cả. Thế tại sao lại luôn được nhiều người hỗ trợ đồng hành đến như thế? Thì hóa ra ấy, sau này mọi người nói rằng là bởi vì em đã làm được cái việc là giúp người khác để làm thiện nguyện. Ở đây ấy, thì mình muốn nói rằng là khi nuôi em làm những cái chương trình mang tính chất giáo dục thì nó cũng đem một cái ước mơ mới cho tất cả mọi người là cùng với cả nuôi em đồng hành được nhiều hơn. Khi mà mình làm được 17 tỉnh ấy thì mình có một suy nghĩ là như thế này, mình phải làm thế nào đấy để cho chính thanh niên địa phương, giúp thanh niên địa phương. Như ở về tỉnh mà mình đã làm như ở Thanh Hóa, ở Nghệ An, ở Quảng Nam, ở Lai Châu, 10 tỉnh đó đều có thanh niên địa phương tự nhân rộng mô hình. Thậm chí như là câu chuyện ở Kenya hay là câu chuyện ở Campuchia, mình chỉ gọi là đưa cái mô hình này đến những cái nơi đó thôi.
Sau đó thì làm sao ạ? Mình sẽ giúp cho các bạn chia có thể được thực hiện nhân rộng mô hình đó, giúp cho các bạn ở Kenya và Campuchia nhân rộng những cái mô hình đó. Và mình tin rằng với một cái mong muốn và một cái mô hình và đã nhân rộng được 17 tỉnh tại Việt Nam thì hoàn toàn chúng có thể giúp đỡ thêm được Campuchia, có thể giúp đỡ thêm được một số đất nước tại châu Phi và thậm chí biết đâu đấy một ngày nào đó nạn đói tại châu Phi sẽ được chấm dứt và chúng ta sẽ có một một trái đất, một thế giới mà toàn bộ mọi người đều được đi học và giáo dục tốt hơn. Xin cảm ơn các bạn.